Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn về nhà thờ chính thức của quân đội Nga, nằm trong công viên triển lãm quân sự Patriot ở ngoại ô Moscow, Liên bang Nga. Nhà thờ chính của lực lượng vũ trang Liên bang Nga, vừa là biểu tượng tâm linh của nước Nga, vừa để tôn vinh chiến thắng vĩ đại nhất của quân đội và nhân dân Nga. Công trình được hoàn thành vào ngày 9 tháng 5 năm 2020, nhân kỷ niệm 75 năm chiến thắng vĩ đại trong chiến tranh thế giới thứ hai. Quyết định xây dựng nhà thờ chính của lực lượng vũ trang Nga trong công viên Patriot được đưa ra vào năm 2018. Ngày 19 tháng 9 2018, Đức Thượng phụ Kirill trước sự chứng kiến của Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin và Bộ trưởng Quốc phòng Nga Shoigu, đã thánh hiến đá nền của nhà thờ để tôn vinh sự phục sinh của Chúa Kitô. Nhà thờ được khánh thành nhân kỷ niệm 75 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Nhà thờ được xây dựng bằng tiền quyên góp và tài trợ của người dân và các tổ chức xã hội, lên tới 6 tỷ rúp tương đương 1.900 tỷ đồng tiền Việt Nam. Ngôi đền được thiết kế theo phong cách Byzantine của Nga hoành tráng, bao gồm các kiến trúc truyền thống và kỹ thuật xây dựng hiện đại, đặc trưng cho việc xây dựng nhà thờ chính thống giáo ở Nga. Các mặt tiền của nhà thờ được hoàn thiện bằng đá quý, các mái vòm được dát vàng nguyên chất. Các bức tường bên trong của nhà thờ được trang trí bằng các bức tranh với các cảnh chiến đấu trong lịch sử quân sự và các đoạn trong Kinh Thánh. Nhà thờ uy nghiêm với những mái vòm lớn bằng vàng, tạo thành không gian của một cảnh quan phẳng lặng. Vị trí của ngôi đền được lựa chọn một cách tỉ mỉ, và cuối cùng được đặt ở vị trí rất đặc biệt. Công viên Patriot thuộc quận Azimsovo của tỉnh Moscow. Đây là nơi đã diễn ra những trận đánh ác liệt của Moscow vào tháng 11 năm 1941 chống lại phát xít Đức. Đây cũng là nơi mà Nga đã chiến thắng đội quân của Napoleon. Kiến trúc tổng thể nhà thờ được quy hoạch, bao gồm các quần thể thống nhất như bảo tàng quân sự, cơ sở thể thao và bãi tập cho quân sự, các mẫu vũ khí và trang thiết bị quân sự. Công viên không chỉ dành cho các hoạt động của quân đội, mà còn là địa điểm nghỉ dưỡng yêu thích của trẻ em và giới trẻ thủ đô. Là công viên văn hóa và giải trí quân sự, không chỉ dành cho quân nhân và gia đình của họ, mà còn cho tất cả mọi người. Diện tích của quần thể nhà thờ là 11.000 m². Sức chứa của nội điện lên đến 6.000 người. Tỷ lệ và kích thước của nhà thờ rất đặc biệt. Nhiều số đo về kích thước của nhà thờ, tương ứng với những con số gắn liền với cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Ý tưởng sử dụng những con số như vậy trong tỷ lệ kiến trúc thuộc về Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga Shoigu. Chiều cao của ngôi đền cùng với cây thánh giá là 96 m, nó có ý nghĩa vào năm 960, tại công tước Vladimir ngang hàng với các tông đồ được sinh ra. Đường kính mái vòm lớn là 22 m 43 cm, nó có ý nghĩa vào lúc 22 giờ 43 phút ngày 8 tháng 5 năm 1945, phát xít Đức đã ký hiệp ước đầu hàng vô điều kiện. Chiều cao của các mái vòm nhỏ là 14,18 m, có ý nghĩa cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại kéo dài 1418 ngày đêm. Chiều cao của tháp chuông là 75 m, có ý nghĩa kỷ niệm 75 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Khu vực khảm trong nội thất bao gồm 2.644 m², tương ứng với số người được tặng thưởng huân chương vinh quang trong chiến tranh vệ quốc. Chiều cao của biểu tượng phù điêu Chúa Kitô phục sinh là 11.694 m, đúng bằng số lượng người đã được trao tặng danh hiệu anh hùng Liên Xô trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Có 29 tác phẩm điêu khắc trên các mặt tiền của nhà thờ. 4 trong số đó là tác phẩm điêu khắc của các nhà truyền giáo. 8 tác phẩm điêu khắc của các chiến binh thần thánh, tượng trưng cho cùng một số chiến dịch của chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Các kết cấu kim loại của mái hiên của nhà thờ và các bậc cầu thang được làm từ một hợp kim nấu chảy lấy từ các loại vũ khí thu được của quân đội phát xít Đức trong Thế chiến thứ hai. Mái vòm của nhà thờ được làm theo hình chiếc mũ bảo hiểm của Hoàng tử Thánh Alexander Nevsky, trên đó có in hình của Archangel Michail, thủ lĩnh của đội quân thiên đàng. Mái vòm có chứa hình ảnh khảm khổng lồ của đấng cứu thế không tạo nên bởi bàn tay, lấp lánh bằng vàng, biểu tượng Novgorod cổ đại và một biểu ngữ quân sự của thế kỷ 12. Biểu tượng hiện đang được trưng bày tại bảo tàng tờ Zhiriakov. Từ thời nước Nga cổ đại, hình ảnh này theo truyền thống đã được đặt trên các biểu ngữ và là tiêu chuẩn, tượng trưng cho tinh thần của quân đội Nga. Tổng thể nhà thờ là sự tổng hòa của các loại hình nghệ thuật hiện đại bao gồm khảm, điêu khắc, gốm sứ, hội họa, cửa sổ kính màu được kết hợp hài hòa trong quần thể kiến trúc. Trong quá trình tạo ra nó, vai trò chủ chốt thuộc về kiến trúc sư trưởng và tác giả của dự án ông Dmitry Smirnov. Theo quyết định của Hội đồng nghệ thuật nhà thờ, những kiến trúc sư lỗi lạc như viện sĩ Viện Hàn lâm nghệ thuật Nga, nghệ nhân dân gian Nga Andrzyaka, Sở Chebakov, Netezenko và các họa sĩ nổi tiếng khác
Nadia Sapalina và Mikhail Leontiev v.v. Những bậc thầy này có một sứ mệnh đặc biệt là tạo ra các tác phẩm nghệ thuật miêu tả về lịch sử quân sự cũng như hình ảnh tôn giáo. Các tác phẩm bằng gốm được thực hiện trong xưởng Banlada dưới sự chỉ đạo của Nicholas. Các tác phẩm bằng kim loại được thực hiện trong xưởng Duka Vida dưới sự chỉ đạo của Kizeev và nhà thờ thấp hơn là nhà thờ dành riêng cho rửa tội. Ở trung tâm, có một phông rửa tội được trang trí bằng các thánh giá khảm, gồm 3 hồ nước rửa tội với cầu thang và ánh sáng đẹp mắt, mang đậm chất tâm linh tôn giáo. Nội thất của nhà thờ và nhà rửa tội rất độc đáo, bởi có sự kết hợp về tâm linh tôn giáo và kiến trúc hiện đại, cả về số lượng đồ khảm và trang trí bằng gốm trong nội thất, cũng như số lượng của chúng. Các chuyên gia đánh giá cao chất lượng đặc biệt của các chi tiết bằng đồ sứ, được thiết kế kết hợp giữa khảm gốm và vàng truyền thống. Nhà thờ phía trên dành riêng cho sự phục sinh của Chúa Kitô, ngày lễ chính của Kitô giáo, nổi bật bởi sự lộng lẫy và trang trọng đặc biệt. Biểu tượng phù điêu Chúa Kitô phục sinh cao 11 mét, ở gian chính của nhà thờ, do nhà điêu khắc Dasin Nam Đa Cốp tạo ra. Mái vòm chứa bức tranh khảm khổng lồ của đấng cứu thế không làm bởi bàn tay, lấp lánh bằng vàng, tượng trưng cho sự bảo vệ tinh thần của quân đội Nga. Tại đây có một loại bách khoa toàn thư về các loại huy hiệu quân sự Nga, hình ảnh của tất cả các danh hiệu của quân đội, bao gồm cả các giải thưởng của thời Liên Xô, được trưng bày trong các hầm của nhà thờ. Chúng được tô điểm thêm bằng các cửa sổ kính nhiều màu sắc. Ở phía tây có một dàn hợp xướng dành cho các ca sĩ. Tại đây có thể chứa một dàn hợp xướng hơn 130 người. Biểu tượng trung tâm của nhà thờ là hình ảnh đấng cứu thế không làm bởi bàn tay. Khuôn mặt của Chúa Kitô được mô tả trên các biểu ngữ của quân đội Nga. Ngay cả cái khung và hộp của biểu tượng này cũng liên quan trực tiếp đến quân sự quốc gia. Phần đế của nó được làm từ một khẩu pháo gang từ năm 1710, được nâng lên từ đáy sông Neva gần cung điện của Hoàng đế Peter I ở Saint Petersburg. Ở mặt sau, miếng ghép được gắn chặt với nhau bằng khẩu súng trường tự động Tokarev 1940. Đây là vị thánh bảo trợ của lực lượng vũ trang và vị thánh được tôn kính nhất. Các cảnh lịch sử, với biểu tượng Đức Mẹ Đồng Trinh, được mô tả trên các cánh cửa bên trong của hộp đựng biểu tượng này. Ở mặt sau của hộp biểu tượng có hình ảnh Tổng lãnh thiên thần Michael, cùng với hình ảnh con rồng của Dasanam Dakov. Trên cánh hộp có hình biểu tượng của các chiến binh thần thánh. Vào ngày 28 tháng 4 năm 2019, sau lễ phục sinh tại nhà thờ chính tòa của Chúa Kitô đấng cứu thế, bức ảnh về đấng cứu thế không làm bởi bàn tay này, trước sự chứng kiến của Tổng thống Nga Putin, đã được Đức Thượng phụ Kirill của Moscow và tòa nước Nga tôn phong. Kể từ ngày 30 tháng 4 năm 2019, biểu tượng chính của nhà thờ chính của lực lượng vũ trang Liên bang Nga, đấng cứu thế không làm bởi bàn tay đã được đưa đến các đơn vị quân đội và nơi đóng quân của quân đội Nga. Biểu tượng đã được mang đến 45 thành phố, qua 476 đơn vị quân đội, 54 nhà thờ chính thống giáo. Tổng chiều dài của tuyến đường mà biểu tượng đã đi qua là hơn 42.000 km. Hơn 800.000 quân nhân, các thành viên trong gia đình của họ, và cư dân của các thành phố ở Nga đã chiêm ngưỡng và hành lễ trước hình ảnh của đấng cứu thế không làm bởi bàn tay. Ở phía đông của nhà thờ có một biểu tượng độc đáo của sự phục sinh của Chúa Kitô, được làm bằng đá bán quý được tráng men và mạ vàng. Có 431 viên đá quý và đá bán quý đã được khảm trong các biểu tượng tượng trưng cho số lượng các sư đoàn súng trường của Hồng quân vào thời điểm kết thúc chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Các bức tường bên ngoài của nhà thờ được trang trí bằng những bức phù điêu cao bằng đồng, với những cảnh về các giai đoạn chiến tranh, do nhà điêu khắc Salavat Sergei-Bakov thực hiện. Trang trí của những chiếc chuông được làm tại xưởng đúc Vazonet. Trên những chiếc chuông được chạm khắc những hình ảnh về chủ đề chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, biểu tượng của những người bảo trợ cho quân đội Nga. Toàn bộ hệ thống chuông nặng hơn 20 tấn, nó bao gồm 18 quả chuông, trong đó quả lớn nhất nặng 4 tấn, chiếc nhỏ nhất nặng 18 kg. Quả chuông lớn nhất được gọi là nhà truyền giáo lễ hội và được dành để tưởng nhớ tất cả những người đã hy sinh trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Những bức tranh mô tả trận chiến Stalingrad, việc dỡ bỏ phong tỏa Leningrad và trận chiến Berlin. Tổng cộng, nhà thờ có 6 mái vòm được mạ vàng nguyên chất, trong đó 4 mái giống hệt nhau, mỗi mái nặng 34 tấn. Mái chính giữa là lớn nhất nặng 80 tấn và một mái của tháp chuông, để đưa được mái vòm lên người ta phải dùng tới cần cầu hạng nặng 750 tấn. Kết cấu có khung làm bằng thép hợp kim cao, với hệ số chịu lực cao và độ bền từ 300 đến 1.500 năm. Các cánh cổng phía bắc và phía nam ở mặt tiền nhà thờ được trang trí hùng vĩ bởi các nhà điêu khắc Moscow Sanov và Utbenkaya. Chúng mô tả trận chiến giành Stalingrad, giải phóng Sevastopol, chiến công của Panfilovich, bảo vệ Moscow và các tình tiết nổi tiếng khác của cuộc chiến.
nhà thờ tổ phụ của sự phục sinh của Chúa Kitô, được xây dựng trong thời gian kỷ lục. Việc xây dựng được hoàn thành trong trận đại dịch lây nhiễm coronavirus mới đã trở thành một địa điểm kỳ công cho các kiến trúc sư, nghệ sĩ, giáo sĩ, những người hàng ngày mạo hiểm tính mạng và sức khỏe. Làm việc trong mọi điều kiện thời tiết, đã hoàn thành nhiệm vụ của mình đã chứng thực lòng dũng cảm của mình và mong muốn phục vụ Tổ quốc không tiếc thân mình, giống như tổ tiên vĩ đại của nước Nga, những chiến binh của nước Nga thánh thần đã phục vụ nước Nga. Trong thế giới hiện đại, một nhà thờ quân sự là một biểu tượng tâm linh của Nga, là biểu tượng cho sự chiến thắng. Nhà thờ phục sinh của Chúa Kitô trong công viên Patriot tôn vinh chiến thắng vĩ đại nhất của sự sống trên cái chết, sự phục sinh của Chúa Kitô và đức tin chính thống đã truyền cảm hứng cho những việc làm vĩ đại của nhân dân Nga trong mọi thời đại. Các bạn thân mến, địa điểm này là nơi hàng năm diễn ra triển lãm vũ khí, khí tài quân sự nổi tiếng của Nga, đồng thời cũng là nơi diễn ra các cuộc thi đấu xe tăng thế giới đầy kịch tính. Đây là nơi du lịch và vui chơi tuyệt vời dành cho trẻ em và cho cả người lớn trong mùa hè lẫn mùa đông. Chúng tôi sẽ có một video riêng giới thiệu về công viên này cùng với các trò chơi hấp dẫn thú vị và khu triển lãm quân sự trong công viên này. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.